Bà con và khán giả xem đài thân mến, hiện nay cây dứa là một trong những loại cây được một bộ phận người nông dân chọn là giống chuyển đổi cây trồng. Là loại cây mới chiếm diện tích nhỏ so với những loại cây khác, nhưng cây dứa đang được xem là loại cây ăn quả đặc thù ở Tây Ninh trong thời gian tới. Hiện nay đã có một số mô hình trồng dứa rất đạt hiệu quả, cho thu nhập cao hơn các loại giống cây trồng truyền thống. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi giới thiệu phóng sự kỹ thuật trồng và chăm sóc cây dứa. According to the Sustainable Agricultural Development Orientation Plan in Tây, pineapple is one of the 5 potential crops in the province crop value chain. With regard to natural conditions, pineapple has a wider range of adaptation than other fruit trees. In addition, pineapple is easy to grow, harvest many crops in the year. It can be grown on many different types of soil, including red soil, alluvial soil, raised soil, and alkali soil. The natural conditions of Tây province have the potential to develop pineapple. There are various kinds of pineapples. However, the popular variety planted in Tây province is the cream pineapple Krai, with an average yield of 25 tons per hectare. Its price is quite stable, so a number of low-income rice, cassava, sugarcane growing households have chosen pineapple as a convertible variety. Most of the pineapple cultivating households have higher income than the previous traditional crops. Mr. Võ Văn Thèn families in Suối Đá Camil, Dư Minh Châu district. From before 1975, he just specialized in growing sugarcane, cassava, and rubber trees. In 2019, he converted 2 hectares of cassava growing land into queen pineapple, intercrop with 1,000 cashew mango trees, aiming at a short-term plan for long-term plan, while taking care of the lush mango orchards. The pineapple beds below also grow strongly. The first harvest has reached 25 tons. Because he had signed the contract, so pineapples were underwritten by Tây Food Company. The next crop is preparing to harvest. So với những cây trồng khác ở cái vùng cấp vùng thì thấy một lần mình trồng thốn có thể mình ăn được 3 lần, mình không có cày bới, đầu tư không bao nhiêu. Nghĩa là còn những cây khác như cây mì, cây mía, cây đậu phộng thì một vụ cứ 3-4 tháng cày bới, 3-4 tháng cày bới. Nhưng mà có khi mì thúi, khi khảm lá này kia. Còn khóm thì nó rất là không có sâu bệnh. Hoàn toàn coi tôi trồng đây là không có sử dụng bảo vệ thực vật gì hết, chỉ bón phân và mùa nắng đủ nước cho nó thôi. Mà nước nó tưới cũng bình thường, tưới mì, tưới đậu phộng chứ nó không có đòi hỏi cao gì hết. Mà khi thu hoạch tính ra 1 hecta là trồng nó khoảng 50.000 cây. 50.000 cây nếu mà đúng quy trình sản xuất của nó, 50.000 cây là nó phải đi được ít nhất được 40 tấn. 40 tấn mà 6.000 đồng một ký so với nhà máy nha. Nhà máy Tây Food là mua 6.000 ký là cho một trái trái mình ký 2 thì có trái 800 gram thì cũng như tính nhưng trái 1 ký đi. Thì mình 40.000 cây mà 6.000 thì 240.000, đầu tư 100.000 mình còn lãi được 140.000. The pineapple planting technique is also simple. However, his pineapple garden is also assisted with the techniques by the staff of Tây Food Company. It sends staff to supervise and monitor the dairy of fertilization in accordance with safe production processes under Vietgap standard. The queen pineapple has strong vitality. Taking a field of seedlings, it will bear fruits after 12 months since being planted and can be harvested at the 16th month. It is estimated that in the next harvest, he will collect no less than 20 tons of pineapples, with the price of products underwriting under the contract signed with the company of 6,000 per kilogram for type 1 pineapple, with the weight of 500 grams or more. Trước đó mình phải làm đất thật là tơi xốp, rồi mình rọc hàng cho ngay ngắn theo quy cách, mật độ, khoảng cách là 4 tấc cây, 4 tấc cây. Rồi mình trồng xong rồi bắt đầu mình tưới ure ngay đọt. Tưới 1 kg ure tưới cho 1.000 mét vuông, quậy trong bình nước, tưới để cho cây nó mau ra rễ. Rồi từ đó chăm sóc mình cứ rải phân, thí dụ như 16-8 NPK. Còn trước khi trồng mình đã bón lót phân chuồng rồi, lân mình đã lót rồi. Rồi tiếp tục cứ khoảng 45 ngày, khoảng tháng rưỡi là mình bón phân cho nó một lần. Cứ tiếp tục bón hoài, chuẩn bị ra trái, chuẩn bị làm trái là mình không còn bón nữa. Không còn bón nữa là bắt đầu đúng 12 tháng là mình
khí đá đó, gọi là đất đèn đó. Đó, cái mình chế vô ngay cái đọt cây thốn á, cái 1 tháng sau cái nó ra hoa cái 3 tháng sau là thu hoạch của cái cây đó. Ví dụ 1 hecta mình bón cho nó khoảng 2 bao 20-15, nhưng mà với khoảng chừng tháng rưỡi mình bón nó lần, mỗi một lần bón ít thôi, không được bón nhiều. Tại vì bón nhiều á, nó vô họng cây thốn cái nó sẽ bị thúi cái nõn đi, cho mình bón sương. Nhưng mà 1 tháng rưỡi mình bón lần, cứ như vậy bón đến khi nào mình xử lý, mình chế đất đèn vô để cho nó ra hoa là mình không còn bón nữa. Và đến khi nó thành trái đàng hoàng rồi, bắt đầu bón cho trái lớn, tăng trọng trái lên. Mr. Ten also said that after the first harvest, the second harvest will be conducted in the next 2 months. This way, the pineapple garden is dying back after being harvested. Continuously for at least 5 years. By that time, cashew mango trees will grow and bear roots. The total investment capital for 2.6 hectares of pineapple is less than 400 million Vietnam dong. In July 2020, he harvested the second phase with the estimated productivity of 80% of roots, which has the weight of 700 grams and above. Subsequently, there will be a harvest every 2 months. The process is equivalent to first phase, but much more profitable than previous cassava cultivation. Huyện Vĩnh Châu, bà con nông dân đã chủ động chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên diện tích đất lúa kém hiệu quả thì với diện tích khá lớn. Các cây thì nói chung là bà con cũng tập trung cái cây ăn quả là nhiều, chủ yếu là nhãn, sầu riêng, rồi trong đó thì có một số vườn chuyển đổi cái cây xoài. Thì hiện nay để cho có cái liên kết thì chúng tôi cũng tăng cường vận động cũng như là tuyên truyền phổ biến cho bà con liên kết với lại số doanh nghiệp thu mua các cái cây trồng chuyển đổi có hiệu quả kinh tế. Thì trong đó trong năm 2019 chúng tôi đã vận động cũng như là xây dựng các mô hình khuyến nông chuyển đổi trên cái nền đất lúa được khoảng 3 hectare dứa. Thì hiện nay ngay chỗ cái đám của bác Năm này thì chúng ta thấy cái cây dứa trên vùng đất Vĩnh Châu có thể nói là chúng tôi đánh giá nó phù hợp với cái điều kiện thổ nhưỡng cũng như là khí hậu ở địa bàn huyện. Thì cây phát triển khá tốt và năng suất cũng ổn. Thì hiện nay để cho bà con chủ động trong cái chuyển đổi cơ cấu cây trồng thì chúng tôi hướng bà con chuyển đổi những cái cây có liên kết thu mua để sau này chúng ta không có cái tình trạng là cung cầu nó thừa cung, thì trong khi đó cầu kém thì cái hiệu quả kinh tế của chúng ta thấp hơn. After the first 2 harvests, Mr. Ten can recover the initial capital of investment. Since then, every 2 months, he continued to get the next harvest, and his total pineapple output is bought by the company with the higher income than the previous crop. After being harvested, it's time for being eaten fresh. It is also a raw material for processing into other products such as juice, soft rice, canned, etc., which can be exported to many places. With the current advantage, Tennefood Fruit and Vegetable Processing Factory has been established in the province. This is an opportunity for pineapple growing farmers.